Trầm Ngọc Thanh là trưởng lão ngoại môn Nam La Tông, quyền lực mặc dù không bằng trưởng lão nội môn nhưng có thể thường xuyên về nhà. Hơn nữa Nam La Tông cách Lạc Thành không xa, 2-3 ngày là đến nơi. Diệp Trần nói, vì con muốn thử sức một mình bên ngoài bây giờ cũng không tệ. Trầm Ngọc Thanh thở dài, con nói không sai, nếu như con đi Nam La Tông, nói không chừng không có đường thành tựu hôm nay, thiếu chút nữa trách lầm con rồi. Diệp Thiên Hào uống một hớp rượu cười nói, gần đây có hy vọng đột phá ngưng chân cảnh không? Cuộc thi xếp loại đệ tử nội môn Lưu Vân Tông còn mấy tháng nữa là bắt đầu. Có lẽ là cuối tháng này. Chắc chắn vậy sao? Trầm Ngọc Thanh thả đôi đũa trong tay. Diệp Trần giải thích nói, trong người con đã ngưng kết một tia chân khí, hơn nữa con tu luyện Thuần Nguyên Công đã luyện đến tầng thứ 5 đỉnh phong rồi. Hấp. Diệp Thiên Hào và Trầm Ngọc Thanh cùng hít ngược một hơi lãnh khí. Cảnh nội Thiên Phong Quốc, ngũ đại tông môn có rất nhiều công pháp nhân cấp đều là lặp lại. Thuần Nguyên Công ở Nam La Tông cũng có, nhưng có thể ở luyện khí cảnh tu luyện Thuần Nguyên Công đến tầng thứ 5 chỉ lác đác mấy người, huống hồ tầng thứ 5 đỉnh phong. Cười khổ một tiếng, Trầm Ngọc Thanh nói, nhớ năm đó ta vẫn là đệ tử ngoại môn Nam La Tông, tu luyện cũng là Thuần Nguyên Công nhưng chỉ luyện đến tầng thứ 4 đỉnh phong. Không ngờ hộ phụ sinh hộ tử, cái này theo tại hạ phải là hộ mẫu sinh hộ tử à. Con trai ta còn có thành tựu cao hơn ta nữa cơ. Diệp Thiên Hào gật gật đầu, bây giờ thì ông cũng biết Diệp Trần thiên tài cỡ nào, chí ít là trên phương diện tu luyện võ kỹ, không thua kém gì các thiên tài còn lại. Đúng rồi, báo cho con một tin xấu, Diệp Đường và Diệp Huyên đã đột phá đến ngưng chân cảnh. Trầm Ngọc Thanh ngưng trọng nói, bà vốn dĩ không định nói ra, sợ đả kích Diệp Trần, nhưng về tình về lý, thấy tốt nhất là vẫn nên nói ra tránh sau này tương phản quá lớn. Diệp Trần gật gật đầu. Diệp Huyên tấn cấp ngưng chân cảnh con cũng biết, nhưng vẫn còn một chuyện mọi người không biết. Cơ Tuyết Nhạn đã đến Lưu Vân Tông yêu cầu con hủy bỏ hôn ước. Hủy bỏ hôn ước? Đôi đũa trong tay Diệp Thiên Hào bị bẻ thành hai nửa, sắc mặt cực xấu, hừ lạnh nói, Ngọc Thanh, ta sớm đã nói rồi, hôn sự này chẳng có gì đáng tin, bây giờ hậu quả đến rồi đấy. Bị người ta thẳng mặt từ hôn, nàng bảo Trần Nhi phải làm thế nào? Trầm Ngọc Thanh sướng ra nửa ngày, hồi lại thần nói, ta và mẫu thân Cơ Tuyết Nhạn tình như tỷ muội, để qua một khoảng thời gian nữa ta đến sẽ nói chuyện xem sao. Còn nói gì nữa, không lẽ Trần Nhi nhà ta không có ai thích sao? Diệp Trần thần tình tự nhiên. Mọi người không cần lo lắng, chuyện này không ảnh hưởng gì đến con. Từ hôn thì cứ từ, dù sao con cũng không có ý định thành hôn quá sớm. Trầm Ngọc Thanh dù sao cũng là mẫu thân, con trai phải chịu ấm ức, bảo bà thoải mái sao được, giễu cợt nói, đợi vài năm nữa nó sẽ biết mình đã lựa chọn sai lầm. Bây giờ nó đã sai rồi, con trai ta là thiên tài, sau này muốn nữ nhân kiểu gì mà chẳng có. Diệp Thiên Hào còn cưỡng đoan hơn cả Trầm Ngọc Thanh. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 38 với tựa đề Lạc Thành Diệp Gia phần 2. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 39 với tựa đề Va chạm trước tộc hội. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 39 với tựa đề Va chạm trước tộc hội. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Không muốn tiếp tục đề tài này, Trầm Ngọc Thanh nói, chuyện Cơ Tuyết Nhạn tạm thời cứ để đó. Trước mắt quan trọng là gia tộc hội cuối năm, đệ tử Diệp gia tham gia tổng cộng 18 người. 3 người đứng đầu sẽ được gia tộc đại lực ủng hộ, người đứng nhất
được thưởng một chiếc linh giới trữ vật hạ phẩm. Linh giới trữ vật hạ phẩm, Diệp Trần nội tâm khẽ động. Trước mắt việc hắn sở hữu linh giới trữ vật trung phẩm quá dễ làm người khác chú ý. Đừng nói võ giả ngưng chân cảnh, ngay cả võ giả bão nguyên cảnh cũng sẽ động lòng. Rất không an toàn nếu như có một chiếc linh giới trữ vật hạ phẩm, rất nhiều phiền phức có thể tránh được. Tộc hội cuối năm, vị trí thứ nhất sẽ là của con. Người ngoài nhìn vào sẽ nghĩ Diệp Trần đang cuồng ngôn, nhưng hắn tự biết bản thân mình. Tốt, có bá khí, ta thích, mặc kệ con có giành được vị trí thứ nhất hay không, ta và mẫu thân vẫn chuẩn bị cho con một chiếc linh giới trữ vật hạ phẩm. Trầm Ngọc Thanh gật đầu nói, chỉ cần con không chịu thua kém, muốn cái gì cũng được. Dù sao ta làm trưởng lão ngoại môn Nam La Tông nhiều năm, cũng có một số tích lũy. Diệp Trần cười cười, có phụ mẫu như vậy là hạnh phúc khí của hắn, nhưng hắn vẫn thích lấy được bằng chính hai bàn tay của mình. Đương nhiên bây giờ không thể nói quá nhiều, hắn biết phụ mẫu không ôm quá nhiều hy vọng rằng hắn sẽ giành vị trí thứ nhất. Dù sao luyện khí cảnh và ngưng chân cảnh vẫn là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau. Bữa tối kết thúc, Diệp Trần quay trở lại viện tử của mình. Bên ngoài ánh trăng như nước, cả Diệp gia yên tĩnh không có một tia thanh âm. Trong phòng, Diệp Trần ngồi xếp bằng chân trên giường, hô hấp trầm ổn có lực. Trái ngược với ngoại giới yên tĩnh, bên trong cơ thể Diệp Trần đang nổi gió phun mây, nội khí đang dùng tốc độ nhanh gấp 3 lần tiến hành những vòng tuần hoàn lớn. Cứ sau một vòng tuần hoàn, xoáy khí bên trong đan điền Diệp Trần lại thêm một tia chân khí dạng lỏng tụ tập ở trung tâm. Một canh giờ sau, Diệp Trần mở to hai mắt, mệt mỏi nói, chẳng trách nhiều người bị kẹt lại ở luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong, nửa năm vẫn chưa tiến bộ, chuyển hóa chân khí đúng là mệt thật, thiên tài đến đâu cũng không thể làm trong một lần. Nhưng với tốc độ này, 10 ngày sau có lẽ có thể tấn cấp ngưng chân cảnh. Nói một cách chính xác, rất ít người biết rằng mình đột phá lúc nào, nhưng Diệp Trần thì không giống vậy. Linh hồn lực của hắn gấp đôi người thường, nội khí, thuần nguyên công cảnh giới cao nhất của tinh thuần vô cùng, có thể nắm bắt chính xác thời gian và cơ hội đột phá, sai sót rất nhỏ. Mấy lần trước hắn đã thí nghiệm qua. Từ từ thổ ra một ngụm trọc khí, Diệp Trần chở người ra sân luyện tập kiếm pháp. Ngày thứ hai, Diệp gia triệt để náo nhiệt. Không phải gia tộc hội đã bắt đầu, mà là hai đại thiên tài của Diệp gia vừa về. Diệp Đường, Diệp Huyên, hai người này đừng nói Diệp gia, ngay cả Lạc Thành cũng đều biết họ thiên tài. Một người 12 tuổi đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 5 sơ kỳ, một người đạt đến tầng thứ 5 trung kỳ, một bái nhập thất phẩm tông môn Bắc Tuyết Sơn Trang, một bái nhập Thiên Phong Quốc đệ tử tông môn, thất phẩm đại tông môn Phỉ Thúy Cốc, có thể nói là nhất thời vụt sáng, khó phân biệt cao thấp. Ngoài ra Diệp Phong danh khí cũng không nhỏ, chỉ là so với hai người kia kém hơn một chút. Trừ ba người họ, Diệp gia còn có không ít đệ tử, có người sớm đã bái nhập tông môn, có người rèn luyện bên ngoài hành tẩu giang hồ, có người theo sư phụ Vân Du, Tứ Hải. Bây giờ họ cũng đã lần lượt trở về, chuẩn bị tham gia gia tộc hội tổ chức một năm một lần. Đối với hạ nhân Diệp gia mà nói, đoán xem ai sẽ giành vị trí thứ nhất là niềm vui lớn nhất của họ. Năm nay cũng không ngoại lệ, nghe nói còn bí mật tổ chức cá cược. Tỷ lệ thắng cao nhất đương nhiên là Diệp Đường và Diệp Huyên. Diệp Phong vượt ngoài sức tưởng tượng, không nằm ở vị trí thứ 3 mà rơi xuống thứ 5. Vị trí thứ 3 bị Diệp Hải, người đang cùng sư phụ Vân Du Tứ Hải giành mất.
Vị trí thứ tư là của Diệp Minh, người đang rèn luyện bên ngoài, còn Diệp Trần trực tiếp xếp cuối cùng, vị trí thứ 18. Tất thảy những chuyện này Diệp Trần đều không biết, nhưng biết thì hắn cũng chẳng quan tâm. Dù sao vị trí thứ nhất không phải muốn là giành được ngay được, mà phải dựa vào thực lực của mình. Võ đài phía Tây Diệp gia, mấy người ở đó đang vừa đi vừa nói chuyện, dẫn đầu là một thiếu niên 16-17 tuổi, toàn thân hắc y, lưng đeo 9 đao, khuôn mặt kiên nghị, nói trên tàn phát ra một loại sát khí thất huyết nhàn nhạt. Diệp Hải ca, tộc hội cuối năm lần này có lẽ chỉ có huynh mới có thể cùng Diệp Đường, Diệp Huyền tranh giành vị trí thứ nhất. Thiếu niên vừa nói hình như thất sùng bái thiếu niên áo đen, lấy lòng nói. Diệp Hải thản nhiên nói, ta 13 tuổi bái hạ sư phụ Đoạn Nhạc khách môn, hơn 3 năm theo người ngao du thiên hạ, đi qua Thiên Phong quốc, Ma Quỷ Đại Thảo Nguyên, dị vực quốc độ Đà La quốc, Hắc Long Đế quốc, nhân khẩu mấy chục triệu người, bắt cá mập trên Trường Bạch Giang, sống 1 tháng trên sa mạc Nê Ngẫu. Thời kỳ khó khăn nhất, có thể 3 ngày 3 đêm không ngủ, không ăn bất cứ thứ gì. Cho nên đối với ta mà nói, tộc hội cuối năm căn bản chẳng là gì. Diệp Minh mặc dù cũng rèn luyện bên ngoài, đáng tiếc tu vi hắn chỉ có luyện khí cảnh tầng thứ 10, không để đáng lo. Được rèn luyện thì có gì lợi hại, không ở trong tông môn, người vĩnh viễn không biết tính quan trọng của nó. Từ xa lại có thêm 3-4 người bước tới. Diệp Đường toàn thân bạch y nhìn Diệp Hải khiêu khích. Diệp Hải liếc nhìn Diệp Đường. Đúng, hệ thống bồi dưỡng tông môn rất hoàn thiện, nhưng trước một người đã từng giết chết vài chục người như ta, người có thể phát huy mấy phần thực lực. Giết người, ta còn tưởng ngươi định nói gì? Diệp Đường cười phá lên, chỉ tay vào Diệp Hải nói, Bắc Tuyết Sơn Trang ta luyện chính là sát nhân đao pháp bất tài, chết ngay tay ta cũng phải có 10 mấy người. Người giết ngươi giết là những kẻ thực lực yếu hơn ngươi phải không? Ngươi đã từng khiêu chiến người mạnh hơn mình chưa? Ngươi đã trải qua cảm giác sinh tử chưa? Ngươi đã từng có kinh nghiệm chuyển bại thành thắng chưa? Ngươi có cái gì không có mà chỉ biết dùng sự khoe khoang của mình để giết người thôi? Diệp Hải hỏi liền 3 câu khiến Diệp Đường á khẩu không biết nói gì. Hắn phản bác nói, bây giờ nói cái gì cũng vô dụng, cứ phần cao thấp trên tộc hội chúng ta đi. Kiếm đạo độc tôn không muốn tiếp tục đề tài. Trầm Ngọc Thanh nói, chuyện Cơ Tuyết Nhạn tạm thời cứ để đó. Trước mắt quan trọng là gia tộc hội cuối năm, đệ tử Diệp gia tham gia tổng cộng 18 người, 3 người đứng đầu sẽ được gia tộc đại lực ủng hộ. Người đứng nhất được thưởng một chiếc linh giới trữ vật hạ phẩm.